Như vậy mình đã hoàn thành tô màu xong bức tranh. Một chú thỏ mẹ đang chở hai chú thỏ con đi trên một chiếc xe đạp đi dạo nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tô màu tiếp theo của mình.